miệng nữa đó nha. Ai chết. Để xem, hôm nay mình sẽ bắt hắn. Và hắn nữa. Thật tuyệt vời. Khoan đã Dan, anh đã rửa tay và súc miệng chưa vậy? Khi quay về anh sẽ làm. Hôm nay anh được nghỉ mà. Akira, em có khỏe không? Anh tới sớm hơn là em tưởng đó. Bữa nay hẹn anh đến đây, em đã chuẩn bị chưa? Thế nào, liệu có ổn không vậy? Hôm nay em không phải là đối thủ của anh. Ý em là em đưa anh trai đến đây à? Thì ra anh là Dan hả? Akira được anh chăm sóc khá là chu đáo đó. Tôi là Dan. Còn tôi gọi anh là gì đây hả anh bạn? Tôi chính là Suzy đây, bậc thầy về Subterra. Vậy hả? Anh là chủ nhân của Subterra. Rất vui được biết anh đó. Nhưng Subterra là gì vậy? Tôi chưa hề nghe cái tên đó à. Nói cái gì chứ? Thôi, được rồi. Dù gì đi nữa thì tôi sẽ chấp nhận lời thách đấu của bất kỳ ai ở đây. Anh về rồi đây. Ủa, bộ anh xong rồi hả? Không, anh chỉ muốn nghỉ ngơi thôi mà. Wow, bánh pudding. Chắc chắn anh sẽ thắng mà. Chiến thắng. Trận đánh bắt đầu. Giao chiến, cổ động. Em đây, Bakugan, Super. Hành động đi. Subterraman hoạt động. Sức mạnh hiện tại là 270. Vì anh ta lấy lá bài đến cổng, nên điều đó có nghĩa là lá bài phải phát ra năng lượng để trái đất hấp thu. Được rồi, bây giờ tiếp chiến. Bakugan xuất quân. Tiếp chiêu đi. Tốt lắm. Lá bài cánh cổng. Mở. Sức mạnh bây giờ là 420. Chết tiệt. Yeah, tuyệt lắm. Thất bại tức thì chỉ vì một mẹo nhỏ của ta. Ngươi chỉ là kẻ to mồm thôi hả? Ta kết thúc bằng chiêu cuối cùng đây. Bakugan xuất quân. Hành động đi. Làm gì kết thúc nhanh vậy chứ? Cuộc chiến chỉ vừa mới bắt đầu thôi. Tiếp tục nào. Bakugan xuất quân. Hành động.
Một tên đã xong. Chết tiệt. Lá bài cánh cổng. Đi đâu? Kích hoạt đi nào. Sao rất lao. Ta không lường trước được. Sao hả? Hiện giờ ngươi chỉ còn có mỗi màn tiếp thôi sao? Làm gì có thể đi được. Này, ta nghĩ là ngươi cũng làm khá tốt rồi đó. Sao hả? Đừng xem thường ta. Bakugan xuất quân. Hãy tiếp chiêu của ta. Bakugan xuất quân. Lá bài cánh cổng hả? Giờ đã đến lúc kích hoạt. Ta đã nói, ngươi không phải là người duy nhất điều khiển được lá bài chủ kia mà. Gì chứ? Khả năng đánh trả, kích hoạt, ngọn lửa danh vọng. Hả? Phần thắng đã thuộc về ta. Trời ơi, anh đang làm gì vậy hả? Anh xin lỗi em. Hả? Sao vậy anh Suzy? Thất bại rồi. Phải chịu thua thôi. Quả là rất tuyệt. Cuộc chiến của những người thích cãi nhau. Mọi chuyện đối với ta quá dễ dàng đã trở thành cái mạnh nhất. Ta có thể chấp nhận lời thách đấu của mọi người vào mọi lúc. Ý anh là không chịu đứng 121 trong cuộc chiến toàn cầu hả? Cái gì? Không dám đâu. Trong cuộc chiến hôm nay anh sẽ leo lên vị trí 117. Chắc chắn như vậy đó. Hả? Chẳng khác gì hết. Anh chỉ nên khoác lác thì đã ở vị trí từ 99 trở lên. Anh nhớ em vẫn chưa được xếp hạng mà Bruno. Anh nói sao cũng được. Nếu anh xếp được ở hạng 117 là quá tuyệt rồi. Em luôn tin tưởng anh. Hãy xứng đáng là người yêu của Julie này nha. Ai là người yêu của em hả? Ai vậy? Thiệt tình. Anh đúng là ngớ ngẩn thiệt. Nếu nói về việc xếp hạng, Sinh khó có thể lọt vào danh sách những người đứng đầu. Đúng đó. Em nhớ một chuyện. Hình như hôm nay Sinh sẽ không xuất hiện đâu. Bộ ý của hắn ta là một khi đã trở thành vô địch thế giới thì không thể nói chuyện với người khác hả? Hắn nghĩ như vậy sao? Thật là một suy nghĩ đáng ghê tởm. Tránh ra đi. Tại sao em cứ muốn có bằng được sức mạnh đó vậy? Ngay cả khi em mạnh hơn khả năng của mình, điều đó chỉ dẫn đến sự tàn phá mà thôi. Anh im đi. Anh không hiểu được cảm giác của chúng tôi đâu. Cái cảm giác yếu đuối thua thiệt của những người trắng bệnh. Vậy thì em đã đối với loài người như thế nào chứ? Và với Michen, anh ta cho em được những gì? Anh có biết đây gọi là cái gì không? Là gì vậy? Là một lời tạm biệt.
Bỏ đi rồi sao? Ơ, Chúng tôi đang đợi anh đây. này người anh em, còn chưa học được điều gì hả? Im đi. Đừng có khoác lác. Lần này tôi quyết sẽ đánh bại anh. Anh hãy chuẩn bị đi. Sẵn sàng. Bắt đầu. Ta đến đây. Bakugan xuất quân. Hành động đi. Lần này không lẽ anh sẽ sử dụng chiêu đặc biệt hả? Còn phải hỏi nữa à. Suzy là ta. Bất thầy về đá kênh. Gì nữa đây? Có gì mới so với trước sao? Lần trước là lần trước chứ. Còn lần này thì ngươi đừng có nằm mơ. Muốn gì cũng được. Với ta không thành vấn đề. Dù là Subterra hay Dakon. Thích thì chiêu Bakugan xuất quân. Hả? Tốt lắm. Không được trốn chạy. Phải luôn chiến đấu. Đừng có nóng chứ. Cái gì cũng từ từ. Thằng nhảy ranh. Được rồi. Ta xuất chiêu trước đây. Bakugan xuất quân. Dakon bò cả. Ôi trời, sức mạnh của hắn là 330. Sao rớt của ta chỉ mới 280? Có lẽ không được tốt lắm. Nếu như vậy ta sẽ thua mất. Thử dùng cách này, biết đâu sẽ hiệu quả. Lá bài cánh cổng, mở ra. Đúng là không thể thắng. Cho dù ta có tặng ngươi lá bài cánh cổng đó. Đúng là gậy ông đập lưng ông rồi. Ngươi đã thấy rõ chưa hả? Rồi đến lúc ngươi cũng như ta. Cuối cùng thì ta cũng đã tới được trung tâm của thế giới, vô cực và lặng im. Nếu ta vẫn duy trì được hai sức mạnh này, ta sẽ trở thành một Bakugan hung mạnh và tài giỏi nhất. Sức mạnh đang chảy trong người của ta. Tuyệt lắm. Bây giờ ta sẽ hấp thu sức mạnh của trung tâm vô cực, và ta sẽ không thể như vậy. Không thể trông chờ vào sức mạnh tiêu cực của trung tâm im lặng được để trở thành người giỏi nhất. Ôi, ta không thể kiểm soát được lâu hơn nữa. Điều này ta không mong đợi đâu. Cái gì đây? Tại sao một Dragon lại ở Nova? Chuyện gì đây? Có phải là ta đã gây xáo trộn gì đó trong trận Bakugan? Trời, sức mạnh này là gì vậy? Giờ đầu mà không có được nó chứ. Không thể tin được. Kỹ thuật ảnh 3 chiều. Ta
quyết sẽ đánh bại ngươi. Tấn công, họ cảm giác lên. Biến đi, ngươi sẽ bị thất bại thảm hại đó. Hãy nhìn xem. Đây là lá bài chỉ huy Wanted Battle, kích hoạt. Thêm một Bakugan từ một bữa tiệc khác sẽ bị lôi kéo vào cuộc chiến này. Hả? Xảy ra hiện tượng này là sao? Gì vậy? Lá bài khả năng của ta. Không phải của Dragonoid. Làm sao có thể như vậy được? Dừng lại, bình tĩnh đã. Gì vậy? Giọng nói rất quen. Là ai đó? Tỉnh dậy đi Shadow. Anh đang bị một sức mạnh đen tối khống chế. Chính là Silent Khô. Có phải hắn không? Giọng nói quen thuộc này. Nếu tiếp tục như vậy thì xem đây. Anh lại thua nữa hả? Chết tiệt, anh thua nữa rồi. Lạ thật. Bao nhiêu chuyện đã xảy ra. Mặc dù không có mệnh lệnh nào, nhưng sao hắn vẫn chiến đấu theo cách của hắn và thăng được bằng cách đó. Còn anh nữa, có chắc là anh đã nói anh có thể sống sót không? Không biết tôi có để xem. Hôm nay mình sẽ bắt hắn nữa. Thật tuyệt vời. Khoan đã Dan. Khi quay về anh sẽ làm. Hôm nay anh được nghỉ mà. Còn tôi gọi anh là gì đây hả anh Tôi bạn? chính là Suzy đây. Là chủ nhân của Subterra. Rất vui được biết anh đó. Nhưng Subterra là gì vậy? Anh về rồi đây. Ủa, bỏ anh xong rồi. Xem đây, bạn cứ gấp Tốt lắm. lá bài cánh cổng. Mở. Làm gì có thể đi được. Này, ta nghĩ là ngươi cũng làm. Xem thường ta. Bakugan, xuất quân. Hãy tiếp chiêu của ta. Lá bài cánh cổng mở. Ta đã nói kia mà. Gì chứ? Khả năng đánh trả, kích hoạt. Có thể chấp nhận lời thách đấu của mọi người vào mọi lúc. Ý anh là không chịu đứng 121 trong cuộc chiến toàn cầu hả? Cái gì? Anh chỉ nên khoác lác khi đã ở vị trí từ 99 trở lên. Anh nhớ em vẫn chưa được xếp hạng. Anh xếp được ở hạng 117 là quá tuyệt rồi. Em luôn tin tưởng anh. Anh xứng đáng là người yêu của Julie này. Ai? Ai là người yêu của em hả? Ai vậy? Thiệt tình. Anh đúng là ngốc. Nếu nói về chuyện xếp hạng, Sinh khó có thể lọt vào danh sách. Em nhớ một chuyện. Hình như hôm nay Sinh... Thế giới thì không thể nói chuyện với người khác hả? Hắn nghĩ như vậy sao? Thật là một suy nghĩ đáng ghê tởm. Mau tránh ra đi. Tại sao em cứ muốn? Anh không hiểu được cảm giác của chúng tôi đâu. Cái cảm giác yếu đuối thua thiệt của những người. Và với Michen, anh ta cho em được những gì? Anh có biết đây? Lát, lần này tôi quyết sẽ đánh bại anh. Anh hãy chuẩn bị đi. Sẵn sàng. Quân, hành động đi. Chiêu đặc biệt hả? Còn phải hỏi nữa à? Suzy là ta. Người ta sẽ thua mất. Thử dùng cách này, biết đâu sẽ hiểu.
động đó. Đập lưng ông rồi. Ngươi đã thấy rõ chưa hả? Ta cũng đã tới được trung tâm của thế giới, vô cực và lặng im. Nếu ta vẫn duy trì được hai sức mạnh này, ta sẽ trở thành một bậc rước của trung tâm vô cực. Và ta sẽ không thể vào sức mạnh tiêu cực của trung tâm im lặng được, để trở thành người giỏi nhất. Ôi, ta không thể kiểm soát được lâu hơn nữa. Điều này ta không mong đợi đâu. Cái gì đây? Tại sao một Dragon lại ở Nova? Ê, có phải là ta đã gây xáo trộn gì đó trong trận Bakugan? Trời, sức mạnh này là gì vậy? Hãy nhìn xem. Đây là lá bài chỉ huy Wanted Battle. Gì vậy? Giọng nói rất quen. Là ai đó? Nếu tiếp tục như vậy thì xem đây. Thua nữa rồi. Bao nhiêu chuyện đã xảy ra, mặc dù không cần cách đó. Còn anh nữa, có chắc là anh đã nói anh có thể sống sót không? Cô đã nghe lầm không nữa? Nè, anh là ai vậy? À, thôi được. Bởi vì anh là một Dragonoid, nên tôi sẽ gọi anh là Dragon ha. Nghe cũng lạ tai. Buồn sao không đi hỏi bọn họ chứ. Dan hả? Anh cũng vậy nữa hả? Vậy còn các bạn, đã xảy ra chuyện gì sao? Thôi mọi người, hãy nhìn vào đoạn băng nói chuyện này thì sẽ biết ngay mà. Đó không thể nào là chính. Mà